Hào Hin xin chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam ta đã luôn tự hào với cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng. Với tinh thần đoàn kết, chiến đấu kiên cường bất khuất của quân và dân ta đã được thể hiện qua những cuộc chiến công lừng lẫy. Họ đã không ngại gian khổ hy sinh để bảo vệ độc lập Tổ quốc và xứng đáng là những anh hùng dân tộc. Và trong ca dao tục ngữ Việt Nam thì có câu ăn quả nhớ kẻ trồng cây, hay là uống nước nhớ nguồn, và quả thực chúng ta cần phải luôn luôn ghi nhớ công lao của những người đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc. Và ngày hôm nay, Hào Hin xin mời quý vị và các bạn vào bên trong Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, khám phá không gian nơi đây. Sau khi khám phá vũ khí hiện vật bên ngoài bảo tàng ở video trước, thì giờ chúng ta vào đây để xem về siêu bảo tàng của Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, ngay khi mà bước chân vào khu vực tiền sảnh, thì tôi thấy ở đây đang được trưng bày những mốc thời gian lịch sử nước nhà. Ví dụ như là năm 1258-1288 kháng chiến chống Mông Nguyên của nhà Trần. Và những mốc thời gian này thì thể hiện cho những mốc son chói lọi trong lịch sử dân tộc Việt Nam. Theo kế hoạch, bảo tàng sẽ mở cửa miễn phí đến hết tháng 12 năm nay. Sau đó, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam sẽ thực hiện bán vé tham quan như một số bảo tàng khác trên địa bàn Hà Nội. Thông tin chi tiết về giá vé tham quan sẽ được công bố trong thời gian tới. Trước đó, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam ở địa chỉ cũ thu vé 10.000 đến 20.000 đồng một lượt đối với công dân Việt Nam và 40.000 đồng một lượt khách nước ngoài. Chúng ta sẽ cùng di chuyển vào bên trong để khám phá xem ở bên trong kia thì có điều gì thú vị. Thưa quý vị và các bạn, ngay khi mà bước vào khu vực sảnh chính, thì tại đây tôi thấy được bài trí một màn hình LED rất là lớn. Màn hình LED này thì được chiếu một bộ phim với thông điệp là Việt Nam yêu hòa bình. Với những nội dung thông điệp về quang cảnh thiên nhiên con người Việt Nam rất là thân thiện. Và điều đặc biệt là ở phía bên trên, tôi thấy một máy bay MiG-21 mang biển hiệu là 4324. Điều đặc biệt của máy bay này thì là ở phần đầu của máy bay có 14 ngôi sao nhỏ. Đây là tượng trưng cho 14 máy bay của Mỹ bị bắn rơi trong thời kỳ quân và dân ta kháng chiến chống đế quốc Mỹ. Và đây cũng là một trong 4 bảo vật quốc gia đang được lưu giữ và trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam thu hút lượng lớn khách tham quan, tạo ra hiện tượng văn hóa trong bối cảnh lâu nay thiết chế bảo tàng nói chung chưa được công chúng quan tâm. Đây là niềm vui của Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam nói riêng và của Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung. Theo đó, việc một lượng lớn công chúng tham quan bảo tàng trong thời gian qua có nhiều lý do. Thứ nhất, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam có quy mô lớn, thiết kế độc đáo, trưng bày hiện đại, nhiều công nghệ mới được ứng dụng trong trưng bày mang lại những trải nghiệm thú vị cho công chúng. Thứ hai, nội dung trưng bày của Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam rất hấp dẫn, phản ánh có hệ thống về lịch sử dựng nước và giữ nước của cha ông ta từ thời hùng vương An Dương Vương đến ngày nay. Đặc biệt, bảo tàng trưng bày nhiều loại vũ khí, trang bị lớn của quân dân Việt Nam sử dụng trong kháng chiến và những chiến lợi phẩm thu được của địch. Bên cạnh đó, nhân dân ta, nhất là thế hệ trẻ luôn có tinh thần yêu nước, yêu lịch sử truyền thống dân tộc, tự hào về truyền thống chống ngoại bang. Khi Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam được đầu tư xây mới, mở cửa đã đáp ứng được nhu cầu của đông đảo các tầng lớp nhân dân. Ai cũng muốn qua thăm bảo tàng để được tận mắt thấy lịch sử dựng nước và giữ nước của cha ông. Khi mà bước vào khu vực bên trái của bảo tàng, thì tôi thấy chủ đề đầu tiên là chủ đề buổi đầu dựng nước và giữ nước, thời kỳ vào những năm từ năm 700 trước công nguyên đến năm 938. Một không gian rất là đẹp và dễ hiểu cho mọi công dân Việt Nam và nước ngoài tìm hiểu về lịch sử và văn hóa con người Việt Nam. Không gian trưng bày bên trong bảo tàng tại tầng 1 được chia làm 6 chủ đề. Đây là chủ đề 1 với nội dung buổi đầu dựng nước và giữ nước. Ở đây trưng bày các hiện vật và được ghi các dấu mốc rất cụ thể cho mọi người đọc và hình dung được. Rất là dễ hiểu và chi tiết, vì vậy bạn đừng tiếc thời gian mà không đến đây.
Ở bên trong khu vực này thì tôi đang thấy là có rất là nhiều vũ khí cùng với đồ dùng sinh hoạt được sử dụng trong thời kỳ buổi đầu dựng nước và giữ nước. Những cổ vật này nhìn vào, chúng ta có thể thấy đây là những đồ vật sinh hoạt xa xưa như là dao, kiếm hay lưỡi rìu, rất thô sơ. Theo thời gian thì đã gần như là bị han rỉ hoàn toàn. Các hiện vật ở đây thì được sắp xếp rất là khoa học. Và như vậy, tôi đã bước chân sang khu vực chủ đề thứ hai, bảo vệ nền độc lập từ năm 939 đến năm 1858. Hãy cùng tôi khám phá không gian nơi đây, rất là rộng lớn và nhiều hiện vật quý giá được trưng bày ở đây. Một kho tàng giá trị lịch sử và văn hóa, các dấu mốc ở đây được ghi rất chi tiết và dễ hiểu cho du khách tham quan. Vì vậy bạn đừng tiếc thời gian mà không đến đây. Nơi đây không chỉ là nơi lưu trữ các giá trị lịch sử và văn hóa, mà còn là nơi để các thế hệ đến đây check-in và chụp hình lưu giữ những bức ảnh đẹp, đặc biệt là thế hệ Gen Z và Alpha, nhất là những cô nàng như bạn thấy.
ban đêm thì mình đi. góp phần kết thúc thắng lợi của kháng chiến chống quân nhân xâm lược mà các thời kỳ thái bình thịnh trị dài lâu trên khắp bờ cõi nước này. Tháng 11 năm 1426, sau chiến thắng trận Cốt Động, Trúc Động, nghĩa quân Lam Sơn chủ động tấn công giặc trên chiến trường. Thành công quan trọng đây, tưởng rằng không được lắm. Xin mời quý vị và các bạn cùng tôi sang chủ đề thứ 3, chống thực dân Pháp, giành độc lập dân tộc, từ năm 1858 đến năm 1945. Khi mà bước vào không gian này, điều đầu tiên làm tôi cảm thấy ấn tượng nhất, đó chính là tông màu cam kết hợp với tông màu đen ở bên trong không gian. Chủ đề 3 được trưng bày rất là nhiều hiện vật trong giai đoạn này. Bảo tàng lịch sử quân sự Việt Nam cũng được kỳ vọng là điểm đến thu hút khách du lịch, đặc biệt là giới trẻ. Không gian rộng lớn giúp bảo tàng đón tiếp nhiều khách tham quan hơn. Bảo tàng này là điểm đến phù hợp cho các bạn trẻ và cả du khách quốc tế đến tìm hiểu lịch sử Việt Nam. Hy vọng sắp tới đây sẽ là địa điểm học tập, vui chơi lý tưởng tại Hà Nội.
Hiện nay, hệ thống trưng bày của Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã ứng dụng khá nhiều công nghệ như mapping, phim 3D, phim 2D, công nghệ thực tế ảo, trải nghiệm tương tác multimedia, tái tạo không gian lịch sử đã tạo nên sự hấp dẫn đối với khách tham quan, nhất là đối tượng thanh thiếu niên. Đây là giai đoạn quan trọng khi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập tại quảng trường Ba Đình và chính thức khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, một dấu mốc lịch sử quan trọng của nước ta. Đây là cơ hội không gì tốt hơn để chúng ta trải nghiệm và khám phá. Quý vị và các bạn đừng tiếc thời gian mà hãy đến đây tìm hiểu sự thú vị và lịch sử và văn hóa Việt Nam. Và tiếp giáp ngay không gian chủ đề 3 là không gian của chủ đề 4 với nội dung là kháng chiến chống thực dân Pháp giai đoạn từ năm 1945 đến năm 1954. Xin mời quý vị và các bạn cùng tôi khám phá không gian bên trong. Chữ dê để biết nghe. Bác nghe hay quá rồi. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang được chứng kiến quang cảnh của bộ phim Đào, Phở và Piano. Ở không gian này, hình ảnh âm thanh cho đến màu sắc, quả thực như đã làm sống lại thủ đô Hà Nội trong 60 ngày đêm kháng chiến. Với tinh thần là quyết tử để Tổ quốc quyết sinh, chiến dịch 60 ngày đêm, sau lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh vào năm 1946, là chiến dịch hào hùng của quân và dân Việt Nam. Và khi mà đứng tại đây, quả thực là tôi rất là bồi hồi, xúc động và như là mình đang thực sự có mặt tại cuộc chiến này vậy.
Có súng nữa này. Có súng này thì được. Nó được mắm gì nữa. Thưa quý vị và các bạn, khu vực cuối cùng trong không gian chủ đề 4 giai đoạn kháng chiến chống thực dân Pháp. Đó là khu vực trưng bày những hiện vật về chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954. Và tại khu vực này, có một điều làm tôi rất ấn tượng, đó là khu vực trưng bày một sa bàn với kích thước lớn, kết hợp với một màn hình LED đang được chiếu một bộ phim tư liệu về chiến dịch Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, dưới sự chỉ đạo của Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Ông là vị đại tướng đầu tiên, tổng tư lệnh tối cao của Quân đội Nhân dân Việt Nam, một trong những thành viên sáng lập nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, được chính phủ Việt Nam đánh giá là người học trò xuất sắc và gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Các báo chí phương Tây còn gọi ông Giáp với biệt danh là Napoleon đỏ, do tài chỉ huy quân sự của ông đã đánh bại hoàn toàn âm mưu xâm lược của nước Pháp trong trận Điện Biên Phủ năm 1954 gây chấn động thế giới.
Tiếp đến chúng ta sẽ cùng tham quan không gian của chủ đề 5, với nội dung là kháng chiến chống đế quốc Mỹ, giai đoạn từ năm 1954 đến năm 1975. Và khi mà bước vào không gian này, điều đầu tiên tôi thấy chính là một mô hình mô phỏng lại cây cầu Hiền Lương. Đây cũng là địa danh chia cắt hai miền Nam Bắc của chúng ta tại vĩ tuyến 17 sau khi mà Hiệp định Geneva năm 1954 được ký kết. Nói chung là khi mà mình kiếm được cái nhiều đồng thì là thằng Vũ sẽ chào nhiều nhé. Chưa sợ lắm, cứ ngồi trong này thao quá nặng.
sáng là vừa hai ngồi Đây chính là nơi trưng bày và lưu giữ một chiếc máy bay MiG-21, mang số hiệu là 5121. Và trên đầu của chiếc máy bay này thì có 5 ngôi sao đỏ, tượng trưng cho 5 chiếc máy bay của Mỹ đã bị bắn rơi trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ. Trong đó có một pháo đài bay B-52, do phi công Phạm Tuân lái chiếc máy bay MiG-21 này bắn rơi vào đêm ngày 27 tháng 12 năm 1972. Trong trận này, lần đầu tiên Trung đoàn 256 đã bắn rơi một chiếc B-52 bằng pháo cao xạ 100 ly. 22 giờ 16 phút ngày 27 tháng 12, phi công Phạm Tuân lái chiếc MiG-21 xuất hiện bắn rơi một chiếc B-52 trên vùng trời phía tây Đà Nẵng. Vào ngày 28 tháng 12, trên bầu trời Sơn La, phi công Vũ Xuân Thiểu phóng 2 quả tên lửa tiêu diệt một chiếc B-52 ở cự ly gần. Những quả tên lửa bắn trúng cả hai máy bay. Vũ Xuân Thiểu đã hy sinh. Ngày 29 tháng 12, đã bắn rơi một chiếc B-52 bằng 17 quả tên lửa. Kết thúc 8 giờ 12 ngày đêm bảo vệ thủ đô Hà Nội.
tắm cả đến đâu? Tầng 2. Chia tắm. Ai để đóng cửa? Ngáo à? Đây. Hiện vật cuối cùng được trưng bày trong không gian chủ đề 5 chính là một chiếc xe tăng rất là đặc biệt. Đây là chiếc xe tăng tiến vào húc nổ cổng phụ dinh độc lập vào trưa ngày 30 tháng 4 năm 1975. Và đây cũng chính là một trong số các bảo vật quốc gia đang được lưu giữ và trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại không gian của chủ đề 6 với nội dung là xây dựng và bảo vệ đất nước và thời gian diễn ra là từ năm 1975 đến nay. Không gian khu vực này, phần ánh sáng đèn điện và các thiết kế có phần tươi mới hơn các không gian trước đó mà chúng ta đã đi tham quan. Cùng với đó là màu sắc ở đây được bài trí là màu trung tính, với tông màu xanh lá cây làm chủ đạo, và màu sắc này cũng là biểu tượng của hòa bình. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục di chuyển trong không gian này để tham quan các hiện vật ở đây. Vậy là đã kết thúc buổi khám phá hành trình không gian bên trong Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Hiện nay, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam vẫn đang miễn phí vé đến hết năm 2024. Và thời gian mở cửa là các ngày trong tuần, trừ thứ Hai và thứ Sáu. Thời gian mở cửa, sáng từ 8 giờ đến 11 giờ, và chiều từ 13 giờ đến 16 giờ 30. Quý vị và các bạn nhớ chú ý. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi 2 tập video khám phá Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam. Xin chào và hẹn gặp lại!